Hello mọi người. Hello. Các bạn hãy coi đến cuối video bởi vì ngày hôm nay chúng ta sẽ có giveaway. Mình sẽ tặng một cuốn sách đặc biệt dành cho các bạn. Hello, mọi người có khỏe không? Mình thì rất là khỏe và đang cực kỳ hào hứng để chia sẻ mọi người những cuốn sách mình có ngày hôm nay. Nếu như mọi người theo dõi mình đã lâu thì cũng biết là thói quen đọc sách là một trong số những điều mình cực kỳ yêu thích. Và mình vẫn hay dành thời gian để đọc sách vào mỗi cuối tuần những khi mà mình rảnh. Và trong cuốn Bullet Journal của mình thì mình cũng đã từng chia sẻ một layout những cuốn sách mà mình dự định đọc trong thời gian tới. Và ngày hôm nay là những cuốn sách như vậy. Đây, tất cả những cuốn sách này. Thì ngày hôm nay những cuốn sách này không phải là những cuốn mà mình đã đọc, chia sẻ lại cho mọi người, mà là những cuốn mà mình được những người bạn của mình chia sẻ và gợi ý để có thể đọc trong thời gian tới. Và mình tin chắc là các bạn sẽ rất là thích những cuốn sách ngày hôm nay mình chia sẻ, tại vì nó không thuộc bất cứ một chủ đề riêng biệt nào hết, mà nó làm những cái thể loại rất là khác nhau và rất là thú vị. Và mình hy vọng là các bạn có thể chọn được ít nhất một cuốn dành cho riêng mình nhé. Và hai cuốn sách đầu tiên mà mình sẽ chia sẻ để mọi người ngay bây giờ. Tại sao lại là hai? Tại vì hai cuốn này là hai cuốn cực kỳ nổi tiếng của một tác giả nữ người Việt. Và hiện tại thì cô đang làm giảng viên ở một trường đại học ở Hà Lan. Và đây, hai cuốn đầu tiên mà mình có đây: Con đường Hồi giáo và Tôi là một con lừa. Mình nghĩ là các bạn cũng đã từng nghe đến hai cuốn sách này rồi. Nói qua một chút về tác giả Nguyễn Phương Mai. Phương Mai viết văn từ lúc học lớp 10 và là cây bút đóng góp cho báo Hoa Học Trò những số đầu tiên. Nếu như các bạn là fan của Hoa Học Trò thì các bạn cũng biết rồi đấy. Mình ngày xưa hồi cấp 3 thì mình lúc nào cũng sưu tầm, hàng tuần là cứ sưu tầm sách báo của Hoa Học Trò. Cô ấy ra mắt tập truyện ngắn đầu tiên của mình khi mới chỉ 17 tuổi. Và sau khi cô ấy tốt nghiệp trường Cao đẳng Sư phạm Hà Nội thì đã làm thư ký tòa soạn của Hoa Học Trò khi mới chỉ 24 tuổi thôi. Và cho đến bây giờ thì cô ấy đã dành rất là nhiều thời gian để có thể trải nghiệm nhiều nơi trên thế giới. Và hai cuốn này là một trong số những điều mà cô ấy đúc kết lại trong cái quá trình, cái cuộc hành trình của cô ấy diễn ra và những trải nghiệm mà cô ấy có được. Một lời nhận xét của đạo diễn Lê Hoàng, một vị đạo diễn cực kỳ khó tính, với tác giả Phương Mai là: Phương Mai không già và tôi có cảm giác với kiểu đi này cô sẽ không già cho đến chết. Hai cuốn sách này sẽ cực kỳ phù hợp với những bạn thích xê dịch, thích có những cái trải nghiệm mới cũng như là hiểu biết thêm về những nền văn hóa khắp nơi trên mọi miền của thế giới. Và đồng thời nó cũng đưa đến cho chúng ta rất là nhiều những cái suy nghĩ và những cái góc nhìn khác với những người phụ nữ, người ta hành trình bước trên con đường một mình và tìm những cái con người có thể đồng hành cùng họ trên cái con đường đấy. Hình ảnh của cô Phương Mai là hình ảnh của một người phụ nữ cực kỳ bản lĩnh, và cô ấy đề cao cái sự tự do của mỗi cá nhân và mỗi người hoàn toàn có thể được theo đuổi đam mê và được làm những cái gì mình thích. Thay vì những cái suy nghĩ cực kỳ truyền thống như là con gái phải đến bao nhiêu tuổi thì phải lấy chồng sinh con, thì cô ấy đã lựa chọn cái cuộc hành trình của riêng mình và đi trải nghiệm khắp mọi nơi trên thế giới. Và đương nhiên là nhờ có sự trải nghiệm đấy thì chúng ta mới có những tác phẩm tuyệt vời như thế này để đọc, đúng không? Thì nếu như các bạn cũng thích những cái suy nghĩ như vậy và thích những cái cuộc hành trình mới và hiểu thêm được nhiều thứ trên mọi miền của thế giới thì chắc chắn là các bạn nên đọc hai cuốn sách này. Và mình cũng cực kỳ háo hức có thể ngấu nghiến cả hai cuốn này ngay bây giờ. Và cuốn sách tiếp theo mình chắc chắn là các bạn sẽ rất thích cuốn sách này. Đây là một cuốn sách mà dành cho các bạn fan của K-pop và những người yêu thích Hàn Quốc. Đây là cuốn Giải mã Hàn Quốc sành điệu. Tác giả của cuốn sách là Eun Ni Hong, là một người Mỹ gốc Hàn và hiện tại cô đang sinh sống ở Mỹ. Eun Ni Hong đã từng có những bài viết được đăng trên The New York Times, The Washington Post. Bà thông thạo tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Đức và tiếng Hàn Quốc, có bằng cử nhân triết học của Đại học Yale và từng nhận học bổng Fulbright. Trời ơi, chết mất. Nói chung là một trong số những con nhà người ta đây các bạn. Các bạn có thể thấy là bây giờ Hàn Quốc cực kỳ phát triển, đặc biệt là nền sóng Hallyu cho ra đời cực kỳ nhiều những ngôi sao nổi tiếng. Các bạn có thể kể đến bây giờ ngay lập tức đây. Anh người yêu cũ của mình, anh Lee Min Ho này, anh G-Dragon này đang đi nghĩa vụ này. Xong rồi một đống chị em gái nhà mình nữa, Blackpink này, Girl Generation, Sista, ai nữa nhỉ? IU. Trời ơi, xong rồi có một đống crush của mình, Super Junior, Đông Bang Shinki này, BTS này, xong rồi GOT7 này, Icon này, EXO này. Các bạn là fan của nhóm nhạc nào hãy comment phía dưới cho mình biết nha.
Thì cuốn sách này đã giải thích cho chúng ta biết được cái sự phát triển cực kỳ mạnh mẽ của Hàn Quốc, từ một nước đang phát triển và biến thành một nước phát triển đứng thứ 3 châu Á. Và trong cuốn sách này các bạn đọc thì ngoài cái việc chúng ta có thể hiểu được sức mạnh của làn sóng Hallyu, thì ngoài ra chúng ta có thể hiểu thêm được về nền giáo dục của Hàn Quốc này, về cách mà người ta đào tạo con người này, cũng như tất cả những cái lĩnh vực khác như là điện ảnh hay là văn học, tất cả mọi thứ để có được một Hàn Quốc sành điệu như bây giờ. Bình thường khi mà mình chọn một cuốn sách để đọc, mình rất là hay nhìn qua bên ngoài cái bìa, trang bìa, và rất là hay đọc những cái thứ phía sau này, hoặc là dở xem những cái mục chính, những cái chữ nó to hơn so với những chữ nhỏ ấy, để mình xem nó có thực sự thu hút hay không. Thì mình sẽ đọc qua cho mọi người một chút để mọi người có thể hiểu rõ hơn cuốn sách này nhé. Tính cách quyết định số phận, Kim Chi và nỗi mặc cảm cải thảo. Phim điện ảnh Hàn Quốc từ Rat tới Cannes, liên hoan phim Cannes đấy các bạn. Hallyu phát súng chấn động địa cầu. Các bạn có thể thấy bây giờ các ngôi sao Hàn Quốc có thể tổ chức những cái tour diễn rất là lớn ở châu Âu là cái chuyện rất là bình thường. Và như kiểu Blackpink vừa rồi thì sold out ở Anh sau 5 phút, sold out ở Đức sau 15 phút. Đấy là một trong số những cái sức hút kinh khủng của làn sóng Hallyu. Và đọc cuốn sách này, chúng ta hoàn toàn có thể hiểu được tại sao thần tượng của mình có thể tạo nên một làn sóng cực kỳ mạnh mẽ như vậy. Nó không chỉ đơn giản là sức mạnh của từ một người, mà đấy là sức mạnh của cả một cái tập thể, cả một cái nền văn hóa. Chúng ta có lẽ nên đọc để biết thêm và cũng như là để hiểu thêm về đất nước Hàn Quốc. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cuốn sách về tình yêu, nói về tình yêu rất là nhẹ nhàng và dịu dàng và dễ thương. Đây là một cuốn sách mà mình có một cô em và cô ấy rất là thích cuốn sách này. Cô ấy kiểu gọi là cực kỳ thích từng cái hình ảnh trong này, và đây cũng là cuốn sách mà cô em của mình giới thiệu cho mình đọc. Mặc dù mình chưa đọc nhưng mà có một câu nói rất là dễ thương trong cuốn sách này mà cô em gái mình cứ lải nhải đi lải nhải lại. Nếu như 4 giờ cậu đến thì ngay từ lúc 3 giờ tớ đã cảm thấy hạnh phúc rồi. Thực sự là xến xúa kinh khủng, nhưng mà các bạn biết là cuốn sách này rất là dễ thương. Nói về một hoàng tử ở trên một ngôi, ở một cái địa cầu, một cái hành tinh, mà ở trên cái hành tinh đấy thì chỉ có cậu ấy với cả bông hoa hồng. Cậu hoàng tử thì dành tình yêu cho hoa hồng, và cậu ấy nghĩ là trên đời thì chỉ có cậu với cả hoa hồng thôi, không có một cái gì nữa. Thì bỗng dưng một ngày cậu ấy lại rơi xuống trái đất, và cậu ấy lại thấy rất là nhiều hoa hồng khác, cực kỳ nhiều những bông hoa hồng rất là đẹp. Nhưng mà đến tận cuối cùng thì cậu ấy vẫn nhận ra là mình yêu cái bông hoa hồng ở trên hành tinh của mình. Một câu chuyện rất là nhẹ nhàng, rất là dễ thương. Mình nói như kiểu mình đã đọc rồi đúng không các bạn? Nhưng mà thực sự là mình chưa đọc, nhưng mà mình đã được người em của mình nó cuồng cuốn này và nó cực kỳ thích cuốn này, nên là nó đã kiểu kể lại cho mình những cái tình tiết như vậy, và chính vì vậy mình cực kỳ muốn đọc cuốn này. Cuốn sách tiếp theo là một cuốn sách nói về tình cảm gia đình, và đặc biệt là người mẹ các bạn. Ai còn mẹ xin đừng làm mẹ khóc, đừng để buồn lên mắt mẹ nghe không. Mẹ ơi, con sẽ lại về. Ngay từ cái khi mà mình đọc được cái tựa đề thì mình đã cảm thấy nó có một cái sự gần gũi. Tại vì bản thân mình bây giờ cũng sống xa nhà mà, thì cũng không ở gần mẹ thường xuyên, nên là cái điều mà con sẽ lại về là một cái như kiểu một cái lời hứa ấy, và nó cũng gửi gắm rất là nhiều tình cảm ở trong này. Cuốn sách này thì cũng là của một tác giả Hàn Quốc. Mình đã đọc khá nhiều những tác phẩm của Hàn Quốc, như là tác phẩm Vì tôi ghét Hàn Quốc mà mình đã từng chia sẻ với mọi người rồi đúng không? Và có một số cuốn của Đại Đức Hae Min nữa, cuốn Bước chậm lại giữa thời gian vội vã này. Mình sẽ đọc cho mọi người một chút ở phần bìa. Nói về một người mẹ này thì lập gia đình năm 19 tuổi. Sau khi chồng mất thì bà phải chật vật lo kế sinh nhai nuôi dạy 6 đứa con. Và tác giả là một trong những người con đấy. Người mẹ thì đến khi bước qua tuổi 70 thì bà mới tự học chữ để có thể viết lại cuộc đời mình, viết lại những cái điều xảy ra trong cuộc sống hàng ngày của mình. Cha mẹ chết thì chôn trên núi, con cái chết thì chôn mãi trong lòng. Các bạn hãy đọc cuốn sách này, và đọc xong thì hãy chia sẻ với mình cái cảm xúc của mọi người ngay ở dưới phần comment. Và nếu như các bạn muốn gọi điện về cho mẹ thì hãy gọi ngay lập tức đi nha. Tiếp theo là một cuốn sách cực kỳ nổi tiếng và là một trong số những cuốn sách bán chạy nhất thế giới, Nhà giả Kim. Sẽ có rất là nhiều các bạn biết đến cuốn sách này tại vì nó quá là nổi tiếng rồi. Mình nhớ là cách đây 2-3 năm, những người sếp của mình làm việc cùng thì đều chia sẻ cho mình là hãy đọc cuốn sách này đi. Thực ra thì mình đã đọc cuốn sách này từ hồi mình còn là sinh viên, và trong năm nay thì mình muốn đọc lại cuốn sách này. Tại sao lại không?
đúng không? Bình thường mình cũng đã từng chia sẻ mọi người là một cuốn sách chúng ta có thể đọc đi đọc lại nhiều lần. Nếu như có nhiều người thích thì chắc chắn cũng sẽ có nhiều người cảm thấy chán khi đọc nó. Tuy nhiên bản thân mình đọc cuốn sách này thì mình cảm thấy nó rất là hay. Câu chuyện rất là đơn giản về một chàng trai chăn cừu đầy mộng mơ và muốn khao khát được phiêu lưu và có những cuộc hành trình riêng mình. Mình cảm giác đây cũng là một cuốn sách như kiểu viết ra cái quá trình trưởng thành của chúng ta vậy. Chúng ta phải phải bước ra cuộc đời và vấp ngã để có thể tìm được cái con đường thành công. Và mình nghĩ đây là một trong số những cuốn sách đáng đọc nhất trong năm 2019 mà các bạn nên tìm để đọc nha. Một cuốn sách tiếp theo, một cuốn sách nêu cao tinh thần và giá trị của bạn bè cũng như là gia đình. Đấy là cuốn Quân khu Nam Đồng của Bình Ca. Nhìn hình bìa thì các bạn cũng thấy nó có màu sắc một chút của chiến tranh, của những ngày tháng mà chúng ta đi tìm kiếm hòa bình. Nhà phê bình Văn Giá nói về cuốn sách này như sau: nó chạm vào một điều gì đó cốt lõi, rất sâu trong tâm can mình, đọc vào nhiều chỗ thấy cay cay sống mũi. Tác phẩm đã chạm vào cái lõi của đời sống con người. Một điều đặc biệt ở đây đấy là những khán giả của Bình Ca và đặc biệt là của Quân khu Nam Đồng thì gần như là không biết đến cái sự xuất hiện của Bình Ca. Ông ấy chưa bao giờ xuất hiện, có cái hình ảnh xuất hiện ở trên báo chí cũng như là trên mạng, nên là không ai biết về Bình Ca là ai hết. Và đây là một câu chuyện có thật, kể về những đứa trẻ ở trong một cái khu tập thể cũ của quân đội ngày xưa. Như mình thấy ở phần mục lục đây thì có rất là nhiều câu chuyện ngắn ở trong cái cuốn sách này, và mình nghĩ là những cái câu chuyện ngắn này nó sẽ liên quan đến những nhân vật ở trong Quân khu Nam Đồng. Cuốn sách này thì nó mang chất liệu chiến tranh, nhưng mà có thể thấy đấy trong cái khoảng thời gian mà đi tìm lại hòa bình. Mặc dù là như vậy nhưng mà những cái câu chuyện ở trong này thì nó rất là gần gũi với cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Cảm tưởng như đây là một cái vé để chúng ta có thể trở về cái thời niên thiếu của bọn mình, cái thời mà còn ghen tuông hay là còn thích nhau, hay những cái tình cảm học trò rất là dễ thương, rất là ngây thơ trong sáng. Rất là đáng để đọc, rất là đáng để có thể dành một chút thời gian nhỏ bé cuối tuần để có thể nhâm nhi từng cái câu chuyện nhỏ nhỏ trong cuốn sách này. Tiếp theo là một cuốn sách cũng khá là thú vị và mình đã thích ngay từ khi mà mình nhìn thấy cái trang bìa của cuốn sách này. Đấy là cuốn Những Tiểu thư Hồi giáo. Các bạn có thể thấy chúng ta có thể xem ở trên TV hay trên YouTube hay là trên mọi cái phương tiện xã hội, thì các bạn có ấn tượng gì với cả những cô gái mà trùm khăn hết mặt? Các bạn cảm giác như thế nào về họ? Mình thì luôn cảm thấy rất là tò mò tại vì sao người ta lại cứ phải trùm hết lên đầu như vậy, che hết mặt như vậy. Đấy là lý do vì sao mà mình nghĩ là mình nên đọc cuốn sách này trong thời gian tới để có thể tìm hiểu nhiều hơn về các cô gái Hồi giáo. Và đặc biệt những cô gái đây là những cô gái thuộc giới thượng lưu, những tiểu thư Hồi giáo. Và ở sau cuốn sách này có viết là đó là cả một thế giới nhung lụa bị giấu kín, đến mức khi được hé lộ, dù bằng một cách rất thú vị và nhẹ nhàng, nhiều chi tiết của nó vẫn làm kinh ngạc đến người ngoài cuộc. Tác giả của cuốn sách này là một nữ nhà văn sinh năm 1981, người Ả Rập Xê Út. Hiện tại thì cô ấy đang sống ở Chicago. Chúng ta sẽ hiểu nhiều hơn về cái cuộc sống của những tiểu thư Hồi giáo và một số những cái nét văn hóa đặc biệt của Hồi giáo. Ví dụ như là những cái sự cấm cản trong cái việc tiếp xúc hàng ngày của nam và nữ này, hay là thậm chí có những cái lệnh như cái lệnh cấm bán hoa hồng vào Valentine chẳng hạn. Cuốn này thì mình cũng chưa đọc và chỉ mới đọc qua thôi, thì nên là cũng chưa có quá nhiều thứ để có thể chia sẻ mọi người kỹ hơn. Nhưng mà mình nghĩ là chúng ta sẽ học được và biết thêm được nhiều những nền văn hóa mới, cũng như là những cô gái ở những cái nền văn hóa khác thì người ta khác mình và giống mình như thế nào. Và cuốn sách cuối cùng mà mình sẽ dự định đọc trong thời gian tới, đây là một cuốn sách của tác giả Việt Nam. Đấy là tác giả Đặng Hoàng Giang, Bức xúc không làm ta vô can. Thực ra cuốn sách này thì mình đã từng được một người anh giới thiệu là hãy đọc cuốn này đi, tại vì nó khá là thực tế với cuộc sống hiện tại bây giờ ấy. Thì bây giờ mới có thể chuẩn bị để có thể mua và đọc cuốn này. Nói qua một chút về tác giả thì tiến sĩ Đặng Hoàng Giang là một chuyên gia phát triển, nhà hoạt động xã hội và tác giả chính luận. Tác giả Đặng Hoàng Giang thì sau 20 năm học tập và làm việc ở châu Âu thì đã quay về với Việt Nam và làm việc tại Việt Nam. Cuốn sách được chia thành 3 chương. Chương 1 là về chủ đề giữa cá nhân và đám đông trong xã hội hiện đại. Chương 2 là bàn về một số vấn đề phát triển như là môi trường, công lý và phân biệt giàu nghèo.
Và chương 3 là bàn tới một số hiện tượng xã hội và trào lưu văn hóa đương đại. Nói thì nghe có vẻ là hoa mỹ nhưng thực ra nó là những cái vấn đề rất là gần gũi trong cuộc sống thường ngày của chúng ta. Mà mình nghĩ là đây là một cuốn sách cực kỳ đáng đọc. Và đặc biệt là các bạn trẻ bây giờ thì các bạn biết rồi đấy, chúng ta cần phải có một cái đầu lạnh để có thể đối diện trước những cái tin tức cũng như là một số những cái chiều hướng dư luận của đám đông. Đấy, thì mình nghĩ là để cho chúng ta có những cái nhìn rõ hơn và rộng hơn về rất là nhiều thứ xung quanh cuộc sống thì nên đọc cuốn sách này. Rất là thú vị và mình nghĩ là đây cũng sẽ là cuốn sách mà mình sẽ phải đọc đi đọc lại nhiều lần chứ không chỉ là một lần. Và đương nhiên rồi, lúc mà mình đọc sách mới thì mình cũng rất muốn có thể chia sẻ cho mọi người những cuốn sách hay, những cuốn sách thú vị. Và đây sẽ là cơ hội cho mọi người có thể nhận được một cuốn sách cho riêng mình. Thể lệ giveaway của chúng ta ngày hôm nay: bước 1, hãy subscribe và chia sẻ video này về trang cá nhân Facebook của bạn ở chế độ công khai. Thứ hai, mọi người hãy comment cuốn sách mà mọi người thích trong số tất cả những cuốn sách ngày hôm nay mình chia sẻ. Và thứ ba là hãy comment số có 3 chữ số để có thể mình sẽ chọn một số bất kỳ dành cho một bạn may mắn nhất. Cho đi yêu thương là nhận lại yêu thương, cho đi sách là nhận lại sách mà các bạn. Và nhớ là comment cái cuốn sách mà mọi người muốn đọc nhất nha. Hy vọng là mọi người sẽ thích video này và mình sẽ thông báo kết quả ở trên Instagram hoặc là Facebook fanpage của mình trong thời gian tới. Cũng chia sẻ một chút đấy là những cuốn sách ngày hôm nay thì có những cuốn rất là mới, nhưng mà có những cuốn thì nó cũng khá là cũ rồi, tại vì mình đã được cho lại từ những người bạn của mình. Đây cũng chỉ là một cái sự chia sẻ rất là nhỏ của mình thôi, và không phải tất cả những cuốn sách đó đều mới hoàn toàn 100%, nên là hy vọng nếu như mọi người nhận được một cuốn sách mà trông nó hơi cũ một chút thì mong mọi người có thể thông cảm cho mình. Và đặc biệt mình cũng cảm ơn đến những người bạn đã chia sẻ những cuốn sách ngày hôm nay cho mình, cũng như là đã giới thiệu rất là chi tiết về cảm xúc của họ về những cuốn sách mà ngày hôm nay mình đã chia sẻ đến mọi người. Rất cảm ơn. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video của mình ngày hôm nay và cũng như là nghe những điều mình chia sẻ. Các bạn ạ, nếu như trong cuộc sống này chúng ta có những cuốn sách hay thì đừng ngại ngần chia sẻ cho những người bạn bè xung quanh mình nhé. Và tạm biệt, hẹn gặp lại mọi người trong video sau. Nếu như mọi người chưa subscribe channel của mình thì hãy nhấn nút đỏ và nút chuông để mỗi khi có video mới chúng ta lại gặp lại nhau. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người trong video tới nhé.